Tuy rằng cái khoảng cách này đã ở trong gương của mình cũng đã rất là lâu rồi, cũng như ở trong quá khứ. Ngay khi mình nhớ lại thì nó cũng như là cái ngày đầu mình đã đạt được niềm mong ước và tất nhiên là niềm vui của mình. Và mình có thể nói rằng nó rất là thú vị khi đi từ một hành trình dài beginner lên master. Nếu như bạn muốn đi đến master từ beginner, hoặc là bạn vẫn còn đang gặp khó khăn khi đang cày từ dưới lên, thì mình nghĩ sẽ có rất là nhiều hướng dẫn có ích trong video này sẽ giúp các bạn đạt được mong ước của các bạn đấy. Mình sẽ cho các bạn biết top 8 tips để đạt được đến master. Xin chào tất cả các bạn, mình là Poké đây. Và không để các bạn chờ lâu nữa, chúng ta vào video nào nhé. Đây sẽ là tips đầu tiên của mình dành cho các bạn. Tuy nó không phù hợp với chủ đề này, nhưng nó là một tips rất là có ích cho các bạn nhé. Và đó chính là chơi cùng với ai đó có kiến thức về game MOBA và sẽ không làm gì đòn ngốc nghếch. Theo mình nghĩ thì mình sẽ chơi cùng với ai đó tệ nhưng có sự hiểu biết nhất định và chơi đúng cách. Chơi đúng cách là sao? Mình sẽ nói thêm trong video này. Và giờ các bạn chỉ cần biết rằng chọn bạn mà chơi là được. Cái tip đầu tiên đó chính là lấy top lane. Nghe nè, các bạn có thể đi jungle với một con speedster tốt như là Zeraora hoặc Cinderace đi, thì mình sẽ nói tốt, hãy đi rừng đi nhá. Nhưng sẽ có rất nhiều người nhanh tay lấy đi một con jungle và lấy đi mất luôn rừng. Đó bằng mọi cách. Nếu bạn có một con Pokemon mà bạn tự tin mà là carry thì mình sẽ cho nó đi đường top. Carry là gì? Là một Pokemon có lúc thì có thể là tấn công và có lúc là all-rounder mà các bạn có thể bắn đam cực to. Pikachu là một con Pokemon điển hình rất ổn nhưng sẽ bị thụt lùi ở cuối game. Mình sẽ cho mọi người một số con Pokemon rất là tốt để đi top lúc sau trong video này nhé. Tuy nhiên, chiến thuật xung quanh đi top nếu bạn không thể đi jungle với một con Pokemon tốt là vì ngay khi Dreadnought xuất hiện thì bạn có thể đi di chuyển xuống và đấu Dreadnought. Đây là một cái tips mà mình luôn luôn nói rất là nhiều cho những bạn chơi solo và mình nghĩ nó rất là có lý. Ngay khi mà bạn đi xuống ăn Dreadnought thì ít nhất bạn là một người duy nhất đang đi xuống đó. Bạn đang call bằng chat và ping Dreadnought và bạn đi xuống kịp thời để phụ giúp team và setup. Nếu bạn chơi kiểu đó thì bạn phải chơi lane top ở đầu game và đi xuống ăn Dreadnought thì bạn đang chơi tốt hơn 30% người đang ở răng đó với bạn đấy. Tips thứ hai đó chính là có ít nhất một Pokemon trong số những role khác nhau mà bạn tự tin chơi. Trong một số trường hợp quan trọng thì ta có thể nói Attacker, Defender, Allrounder, Speedster và Support đều đảm nhiệm các vai trò quan trọng khác nhau, từ buff đến đam, từ đam đến phòng ngự. Thì để thắng game thì phải giữ một sự cân bằng nhất định. Game để bạn mở khóa rất nhiều Pokemon miễn phí. Nếu như bạn đã mở khóa hết Pokemon thì hãy đi nhìn vào cái bảng xếp hạng meta của Pokemon của cái game trong từng role đó và chọn nó theo chuẩn mực của role. Nếu là Attacker thì ta có Venusaur và Decidueye là Pokemon mới nhất. Speedster như Zeraora và Absol cũng như Allrounder là Lucario. Game cho bạn Slowbro là Death miễn phí và đó rất là hay. Support sẽ chơi khó hơn nhưng nếu bạn có cơ hội thì giữ trong tay Eldegoss thì mình đề nghị dùng Eldegoss. Theo mình nghĩ thì một game không cần phải có đến 3, tối đa là nhiều AD hoặc rừng để lên được Master, bởi vì không chỉ sẽ có nhiều sự lựa chọn khác tốt hơn mà chắc chắn mỗi trận sẽ có ít nhất một người để dùng Speedster rồi và Con Jungle ngay lập tức. Lý do mình cần các bạn có ít nhất một Pokemon cho mỗi role vì nếu như team bạn không có role đó thì bạn sẽ là người fill vào và fill là lắp vào role và team bạn đang thiếu ai thì bạn sẽ lắp vào vô vị trí đó. Và tất nhiên Death, nếu như team bạn thiếu Death có mình đây, team bạn thiếu Support, ok bro, chơi luôn để tạo sự cân bằng cho team. Tips 3 là các bạn chỉ cần hiểu rằng là bạn chỉ cần có tỷ lệ thắng trên 50%. Cái điều dễ chịu ở đây đó chính là ngay khi đến Master là bạn chỉ cần thắng ít nhất một nửa các trận đấu của bạn và bạn cũng sẽ đến được Master thôi. Trên màn hình chính của các bạn có thể xem Pokemon yêu thích và tỷ lệ thắng của bạn bằng cách nào thì đó chính là vô profile và lướt xuống favorite Pokemon và của các bạn nhé. Trong đấy các bạn sẽ thấy các bạn làm tốt như thế nào với những con Pokemon bạn có khi leo rank. Mình có thể nói là xung quanh 65 đến 75% với Pokemon mình thích nhất và tất nhiên là tỷ lệ thắng đó của bạn không cần phải cao mới đạt được Master, bạn chỉ cần thắng thường xuyên hơn thôi. Tips thứ tư đó chính là Lucario.
Mình không có cái stats nào ở đây và có thể các bạn cũng không biết, nhưng team mà không có Lucario làm cho tỷ lệ thắng của họ giảm đi đáng kể. Tuy có một số Pokemon trong thời gian qua đến rất gần trong việc fill role của Lucario, như Crustle là một con Pokemon rất là cân bằng phòng ngự, ghi bàn và tấn công rất là tốt, nhưng Lucario là một con Pokemon carry dam và phòng ngự gần như không thể nào thay thế được. Và mình biết các bạn sẽ nói là như thế này nè: Poke ơi, người chơi giỏi nói Cinderace là nhất. Poke ơi, người ta nói Machamp là chum. Mình biết mà Cinderace là nhất nè, Machamp là Machamp. Nhưng với vai trò là một người chơi solo mà các bạn không có Lucario thì hơi bị thiệt thòi nhẹ. Tips thứ 5 là tham gia vào các cuộc giao tranh nhiệm vụ team. Tiếp tục câu chuyện đi top lúc nãy, một trong những thứ quan trọng nhất mà bạn có thể làm trong Pokemon Unite đó chính là ở phút thứ 7 trong game, Drednaw và Rotom sẽ spawn và một con quan trọng hơn con kia rất là nhiều, và đó chính là Drednaw. Nó cho nguyên team XP đồng thời banh để giúp mọi người đẩy trụ luôn nếu có khoảng trống. Nó giúp cho những người chơi level nhỏ bắt kịp theo team và giúp carry của bạn mạnh hơn. Team mà thắng nhiều Drednaw hơn luôn luôn thắng game. Vậy bạn làm gì khi các bạn ở trường hợp ở phút thứ 7? Nếu bạn là jungle thì bạn sẽ xuống bot. Nếu bạn là top, bạn đi xuống bot. Nếu như bạn là defender mà bạn đang ở trên top thì bạn phải tính toán liệu bạn có đủ thời gian để xuống hay không. Vì nếu không thì tốt hơn là bạn ở trên top để thủ top, còn hơn là xuống không làm gì được giúp team cả và hại team, mất top. Nếu bạn đã ở dưới bot rồi thì hãy ở yên đó và call và ký hiệu đánh Drednaw. Đã đến lúc đánh vào nhiệm vụ chính của team rồi. Mình biết các bạn sẽ nói gì: nếu vậy thì ta bỏ top và mất nó thì sao? Không sao, đó không quan trọng, nhưng Poke mình sẽ ghi 40 bàn trên top. Nếu bạn làm điều đó mà team bạn mất Drednaw, đó là không cần thiết. Nó không có ích nên mong mọi người đừng làm thế nữa. Đi xuống và ăn Drednaw. Nếu bạn làm thế thì tỷ lệ thắng của bạn sẽ tăng lên nhiều hơn. Tại sao mình nói vậy? Vì mình đã làm rồi. Mất Drednaw không phải là trời sập, nhưng cố lấy được nó là rất là quan trọng cho cả team. Nên cho dù bạn mất top cũng không quan trọng bằng việc Drednaw được ăn team bạn nhé. Nên ngay khi có thời gian xuất hiện, hãy tập trung đi xuống setup cho mình nhé. Nếu như trong 50 trận mà tỷ lệ thắng của bạn rơi xuống thì mình sẽ cho các bạn một cái bánh quy. Tips thứ 6 đó chính là Hell Items. Hell Items trong thời gian gần đây và trong những ngày sau khi Pokemon Unite ra đã rất là nhiều người tranh luận, nhưng không cần phải làm gì nhiều cũng có thể nâng 3 items lên level 30 và 4 items lên level 20. Những items mà mình nghĩ quan trọng nhất đó chính là Body Barrier, Focus Band, Muscle Band và tất nhiên là Score Shield. Những item này hoạt động rất tốt trên mọi Pokemon. Body Barrier rất là điên cuồng, cũng như Score Shield hơi bị hỏng khi gắn vô Lucario. Khi bạn ghi bàn thì nó sẽ cho các bạn một cái khiên để bảo vệ các bạn không bị block. Cái này chừng 20 ban là Luca có thể bỏ dễ dàng rồi, nên mình nói nó hơi hỏng trong game. Muscle Band cũng rất tốt cho những con Pokemon nhanh nhẹn và tấn công bằng cận chiến như Zeraora và Absol, hay còn gọi là Decidueye là điển hình. Nó giúp tăng tấn công cũng như tốc đánh, và ngay khi máu giảm thì tấn công sẽ mạnh hơn lên tới mức 3%. Và những con như Absol sẽ rất là thích khi chí mạng chúng cành để. Focus Band thì tăng phòng ngự rất tốt nếu như bạn không muốn đài. Tip thứ 7 là cố gắng không bị fit. Ý mình không bị fit là sao? Là khi các bạn dâng hiến cơ thể của bạn cho team địch ăn lấy mạng. Điều này không chỉ giúp team địch và còn hại team ta nữa đấy. Nó sẽ làm cho level team bên kia cao hơn, cũng có thể là hơn team ta rất là nhiều, tạo cơ hội cho nó mạnh hơn theo thời gian. Nên ngay khi chơi, các bạn hãy tránh những trường hợp hiến mạng không cần thiết. Chỉ thiến nó nếu bạn là một con defender và cần bảo vệ AD để ăn Drednaw hoặc Rotom. Các bạn biết đó, ngay khi mà các bạn chết thì các bạn sẽ tạo cho lỗ hổng để cho tụi nó ăn những con ong hay là những con Pokemon rừng ở bên bạn. Đó chính là cách chơi ngu nhất và hủy trận nhanh nhất đấy. Đúng là tạo con Snorlax đấy mọi người ạ. Tips thứ 8 các bạn cũng đã biết các bạn cần phải làm gì rồi đó. Đây cũng là tips cuối cùng mà, đúng không các bạn?
rất là nhiều game quyết định chỉ nhờ một giây phút sơ hở của Zapdos. Tip lớn chính là chỉ ăn Zapdos nếu team bạn đã thắng team Fake Zapdos. Ngay khi thời gian chạm 2 phút, team sẽ tập hợp hết lực lượng để đánh bạn ở đường giữa, đường mid đấy. Lúc đấy nhiệm vụ của team bạn đó chính là team đang thắng đi là phải thủ. Nếu bạn không thủ mà ăn Zapdos thì bạn tự giúp team địch. Nếu bạn thắng được team Fake ở đường giữa rồi thì hãy kéo lại ăn luôn Zapdos. Lưu ý lúc này là thời gian quan trọng, nên nếu team bạn mà không hợp lại ở đường giữa mà chia ra lane đồ ha thì bạn chửi team bạn được rồi đó nhé mọi người. Mình mong là video này đã giúp đỡ được anh em rất là nhiều nhé. Giờ đã cuối video rồi. Mình cảm ơn anh em rất là nhiều vì đã xem video của mình. Và anh em đừng quên like và subscribe để tạo động lực thêm cho mình, cũng như nhấn chuông đăng ký để ngay khi ra video mới thì anh em sẽ là người đầu tiên xem nhé. Và comment một số bất kỳ từ 1 đến 400 để có cơ hội tham gia giải 200.000 đồng nha. Chúc anh em một ngày tốt lành. Đừng quên subscribe để nhận tiền miễn phí.